ở bài học này thì mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu về cái dòng chữ nó biến đổi như này nhá. Đó, nó đơn giản như này thôi. Ok, đầu tiên ở đây thì mình sẽ tạo ra một cái com mới đi. Mình sẽ cho nó com mới đi. Sau đó mình sẽ làm một cái sape nha. Trong cái sape này mình thêm cái ellipse này. Ellipse này mình thêm fill vào cho nó này. Trong fill này thì mình đây, ví dụ mình thêm repeater. Ok chưa? Ok, ví dụ như ở đây mình cho hệ số copy của repeater lên 6 này. Và cái số này là đây, mình sẽ bằng này đi. Mình cho cái này là 60 độ nhá. Ok chưa? Mình cho cái này là 60 độ. Và tiếp theo nữa là mình sẽ cho nó lên đây đi. Mình sẽ cho cái position của thằng này đó, mình sẽ cho position của thằng ellipse nó sẽ thu nhỏ xuống thì mình sẽ được một cái hình đô thị đấy như này nhá, một cái hình bông hoa nó nhú ra như này nhá. Mình có thể cho cái da này nó sẽ bé xuống một tí. Ví dụ mình thấy nó bất hợp lý thì mình sẽ cho nó vào. Ok, khi đấy thì mình sẽ được một cái hiển thị một cái tâm đấy như này nhá. Ok chưa? Còn như ở đây mình muốn biến đổi nó thì cho nó đều thì mình sẽ viết code bằng 360 chia cho đây cái thằng này sẽ kéo lên chỉ số repeater đây. Ok chưa? Thì khi đấy thì chúng ta ví dụ như mình cho thằng này lên 8 chẳng hạn. Đó, mình cho thằng này lên 8 thì cái góc này nó tự động nó thay đổi nhá. Đó, mình sẽ cho giống như liên kết link trong Excel ấy nha các bạn. Đó, ok chưa? Khi đấy thì mình sẽ được một cái hình chữ nhật này, một cái hình tròn tâm nó cái hình như này nhá. Ok, lúc này thì mình sẽ copy ra hai cái sape nha. Đó, trong cái sape này thì mình sẽ chỉnh cái sape cái position của cái ellipse này nha. Mình sẽ cho nó rộng ra. Đó, khi mình cho nó rộng ra thì mình sẽ có được như hình nha. Tuy nhiên thì mình sẽ sửa nó code nó như sau nha. Tạm thời là như này. Ngoài ra chúng ta có thể sửa cái code của cái thằng position layer 2 này vừa được copy này, chạy theo cái position của thằng đây. Đó, mình sẽ chạy theo. Ở đây thì mình cái giá trị tem của mình đi thì đang bị lỗi này thì cái tem này đầu tiên mình cho về không đi, bởi vì mình đã chỉ thay đổi có mỗi cái chỉ số x thôi nhá, chỉ số y thôi thì lập tức nó sẽ thành như hình như này. Nhưng ở đây thì mình ví dụ như ở đây thì mình đang số âm đúng không, chỉ số đang số âm này, thì giờ ví dụ mình trừ đi 64 đi, đó thì lập tức nó sẽ được giãn ra như hình như này nhá. Ok, bởi vì cái dấu trừ khi càng trừ ra thì cái độ loe nó càng ra ấy, thì mình sẽ phải sửa nó như này nhá. Tuy nhiên thì mình sẽ hướng dẫn mọi người một số các hàm về index hoặc một số hàm khác để khi chúng ta copy ra các layer khác thì lập tức nó tự động nó sẽ nhân ra, chứ chúng ta không phải sửa tay như này đâu nha. Ok, tiếp theo nữa là mình sẽ sửa cái layer này đi, mình sửa cái số 1 này đi, được chưa? Mình sẽ cho nó vào như này, layer general và hàm index nha. Hàm index ở đây thì mình sẽ cho nó cộng thêm 1 nữa nha. Đó, mình sẽ sửa thêm hàm index nữa nha. Mọi người sửa như này cho mình nhá. Sau khi chúng ta sửa được cái hàm index rồi, chúng ta chỉ việc ấn Ctrl D thôi thì chúng ta sẽ có được như hình nha. Đó, chúng ta sẽ cho nó ra tầm rộng như này thôi. Ok. Thì sửa được hàm index thì chúng ta sẽ có được cái hàng trục xương như này nha. Thì ok, muốn được cái chấm tròn ấy thì ta phải sửa cái repeater này cho chúng nó nhá. Như ở đây thì mình sẽ kéo nó repeater này xuống đây đi. Mình sẽ cho nó cộng thêm 5 nữa đi. Được chưa? Đó. Mình sẽ cho nó cộng thêm 5. Khi đấy ví dụ như là mình sẽ Ctrl D3 đi. Thì nó vẫn là 11 đúng không? Thì mọi người sẽ cần phải sửa cái code này nữa nhá. Chúng ta sẽ sửa cái này đi. Cho này thành index cộng 1 đi. Đó, ta chỉ cần sửa cái này thành index cộng 1. Thì khi đấy thì chúng ta sẽ copy ra thì nó sẽ được một cái hình tròn, nó sẽ như này nha. Đó, thì chúng ta sẽ được một cái hình tròn đấy. Thì vậy ta phải thấy được cái giá trị của index nó sẽ như vậy nha. Ví dụ như ở đây bây giờ là mình thấy cái dai nó vẫn còn to quá đúng không, mình có thể cho cái dai này nhỏ lại một tí này. Ok. Đó, ví dụ như cái dai này mình chỉ cần cho tầm đến đây thôi. Còn mình sẽ xóa đi từ số 1 cho đến số 3, mình xóa lại đi. Mình 33 này. Mình sửa mỗi cái dai đây còn 33 thôi.
Thì ví dụ như đây mọi người sẽ thấy là ví dụ như nó còn 74 thì lại hơi cao đúng không? Rồi ta chỉ còn cho còn khoảng 54 thôi. Đó. 44 đi. Ok. Khi đấy thì chúng ta sẽ được một cái dòng như này. Bây giờ chúng ta giữ nguyên, chúng ta lại cần Ctrl D ra. Đó. Chúng ta sẽ được một cái đây, một cái hình tròn nó sẽ như này nhá. Thì đấy, nó chính là cái cách mà khi chúng ta cần phải sửa đổi thì chúng ta cần phải thêm nó như thế này. Ok chưa? Đó. Để làm tiếp theo nữa thì bây giờ nhá, mình sẽ gọi là như này nhá, mình làm thêm một cái com mới đi. Được chưa? Mình sẽ kéo cái com 2 xuống, được chưa? Mình sẽ kéo cái com 2 xuống. Mình Ctrl D ra 2 cái nhá. Ok chưa? Mình sẽ Ctrl D ra 2 cái. Lúc này sẽ tương tự như nick này đi. Mình sẽ tạo ra một cái số text nó sẽ như này. Đó, cái số text này thì tất nhiên là chúng ta đã được học ở những cái bài trước rồi nha. Thì đây ví dụ như mình sẽ copy lại nguyên cái số text này nha. Mình sẽ sang cái com 3 này, mình Ctrl V xuống, được chưa? Mình sẽ được như này nhá. Đó, mình sẽ thấy cái chữ này thì có vẻ nó hơi to quá thì mình sẽ để như này. Khi cái số text này như này ấy, thì mình hiện cái tranh mê lên. Cái tranh mê lên thì mình cho chạy nó theo số 2. Đó. Mình sẽ cho nó chạy theo số 2 nha. Nhưng mà mình sẽ phải cho nó lên đầu. Đó thì mình sẽ được cái chữ như này nha. Ok. Cái này mình sẽ cho opacity nó sẽ nhỏ xuống một tí. Đó. Mình sẽ làm thêm một cái xoay đi. Rồi, xoay màu tím lên đi. Mình sẽ làm thêm một cái xoay đó đi. Đó, khi đấy thì mọi người có thể thấy là ví dụ như ở trên chữ đây, chữ T này xem nào. Opacity ở cái chỗ hiển thị này, ở opacity này họ chỉ cho có 43% thôi ở đây rồi. Ok, mình sẽ chỉ cho nó tầm như này thôi. Ok. Còn cái ví dụ như là cái chữ text của chữ Nguyễn này sẽ cho xuống cuối cùng đi. Mình sẽ cho xuống ô số 2. Ô số 3 đây. Đó, khi đấy thì mình sẽ được một cái dòng chữ mà nó sẽ hiển thị như thế này nha. Nhưng mà ở đây do mình làm cái màu nó phối hợp nó hơi ẩu, vì vậy mà kết quả nó sẽ như này. Nhưng đại loại là cái cách làm nó là như vậy nha các bạn. Thì chúng ta thì cho cái này giảm xuống. Đó. Chúng ta thì cho cái này nó giảm xuống nha. Đó. Đó. Ok. Thì đây là những cái lý thuyết rất là quan trọng về những cách hiển thị màu checkmate và parent link. Thì rất là quan trọng nha các bạn. Các bạn phải nên lưu ý ghi chép lại thì chúng ta mới có những kinh nghiệm làm từ những cái hiệu ứng, những cái đơn giản này thôi, nhưng mà sẽ gọi là chúng ta sẽ có những cái skin hoặc những kỹ năng để gán ghép nó lại thành một bức tranh lớn thì cần biết những cái kỹ năng rất là căn bản này nhá.